Đây là một trong 4 cố đô lớn nhất thế giới, Tây An, với lịch sử văn minh hơn 7.000 năm, 3.100 năm xây dựng và 1.100 năm lịch sử kiến đô, là cố đô của 13 triều đại của Trung Quốc, điểm khởi đầu của con đường tơ lụa. Nơi đây chứng kiến những đổi thay lịch sử của nền văn minh Trung Hoa trong hàng ngàn năm, là kho báu của nhiều di sản thế giới. Và Tây An ngày nay không chỉ là chứng nhân của lịch sử, nó còn là một đô thị hiện đại và thịnh vượng. Những tòa nhà cao tầng, những khu trung tâm mua sắm cao cấp và những khu thương mại sầm uất, tất cả đều thể hiện sự thịnh vượng và phồn hoa của thành phố. Những bức tường thành cổ kính bao quanh những tòa nhà hiện đại, những con phố thương mại sầm uất và đắm chìm vào trong bầu không khí lịch sử với những kiến trúc hàng ngàn năm. Vậy thành phố này có những gì hấp dẫn? Trong video này chúng ta cùng đi một vòng Tây An để cảm nhận sự giao thoa giữa cổ kính và hiện đại và tìm hiểu về cố đô ngàn năm của Trung Quốc. Tây An nằm ở vị trí trung tâm của Trung Quốc đại lục, đây là tỉnh lỵ của Thiểm Tây. Dãy núi Tần Lĩnh hùng vĩ nằm ở phía nam và phía bắc được bao bọc bởi cao nguyên hoàng thổ rộng lớn. Sông Kinh Hà và Vị Hà hội tụ tại đồng bằng Quan Đông. Vì vậy Tây An được bao quanh bởi cả núi và nước, vị trí đắc địa dễ thủ khó công. Còn có một vùng Tần Xuyên màu mỡ dài 800 dặm, đây thực sự là một lựa chọn hàng đầu của người xưa để xây dựng kinh đô. Tây An là quê hương của quân đội Đất Nung. Quân đội Đất Nung là niềm tự hào và là biểu tượng của thành phố, thu hút khách du lịch khắp nơi trên thế giới. Các chiến binh Đất Nung nằm trong bảo tàng lăng mộ Tần Thủy Hoàng ở quận Lâm Đồng. Thống nhất lục quốc, kiến vị một quốc gia trung ương tập quyền đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc, Tần Thủy Hoàng bắt đầu chủ trì việc xây dựng lăng mộ của riêng mình. Kể từ khi ông kế vị ngai vàng ở tuổi 13, hơn 72 vạn nhân lực đã được sử dụng cho công trình đồ sộ này. Và phải mất tới 38 năm để hoàn thành việc xây dựng. Cho đến nay 3 khu vực chiến binh Đất Nung và binh mã đã được khai quật, có hơn 6.000 hình tượng gốm với kích thước to nhỏ mang những hình tượng không hề giống nhau. Thể hiện sự chân thực và uy nghiêm khi làm lăng mộ, nó cho ta thấy sức mạnh quân sự tráng lệ của nhà Tần. Những chiến binh Đất Nung và những con ngựa trong lăng mộ của vị hoàng đế đầu tiên của Trung Quốc được cả thế giới biết đến là kỳ quan thứ 8 và là khám phá vĩ đại nhất trong lịch sử khảo cổ của thế kỷ 20. Điều đáng kinh ngạc hơn là các chiến binh Đất Nung được phát hiện chỉ là một phần nổi của tảng băng chìm trong toàn bộ lăng mộ. Lăng mộ rộng hơn 56 km vuông này tương đương với 80 cái Tử Cấm Thành ở Bắc Kinh. Khu lăng mộ khổng lồ này chính là chứng nhân lịch sử huy hoàng của đế chế nhà Tần hơn 2.000 năm trước. Bước vào khu vực lõi đô thị của Tây An bạn có thể thấy một bức tường thành được xây dựng từ thời Tùy Đường và được xây lại từ thời Minh. Đây là công trình lớn nhất còn tồn tại ở Trung Quốc và được bảo tồn hoàn chỉnh nhất. Những bức thành cổ là một biểu tượng khác của Tây An. Đường nét tổng thể là một hình chữ nhật khép kín. Tường thành được quanh bởi hào nước. Cổng phía nam của bức tường thành là Vĩnh Ninh Môn. Là cổng nguy nga nhất trong thành Tây An. Trèo lên đây đạp xe đạp ngắm nhìn phong cảnh tráng lệ và bầu không khí lịch sử của Trung Quốc. Vào ban đêm tường thành Tây An càng rực rỡ với đèn LED. Nó tạo nên bầu không khí lãng mạn cho thành phố. Phía tây nam của tường thành là cổng Hàm Quang. Bạn có thể nhìn thấy phần phía trong của tường thành. Phía trong còn tàn tích của tường thành của nhà Đường. Nó trở thành một bảo tàng lịch sử với phong cách tường thành nằm trong tường thành. Cổng thành lớn nhất và là cổng chính vào thời Đường lại nằm tại phía bắc của tường thành. Cổng Đan Phụng vừa được phục dựng lại vào tháng 9 năm 2021. Đan Phụng Môn bao gồm 5 cổng là số cổng nhiều nhất trong số các cổng thành của các thủ đô cổ đại tại Trung Quốc. Quy mô của cổng thành này được dựa trên bản khảo của thời Tùy Đường. Khối lượng xây dựng của nó thậm chí còn lớn hơn cả Thiên An Môn. Quảng trường Đan Phụng Môn cũng là quảng trường phía bắc của nhà ga Tây An. Khi tới ga Tây An, điều đầu tiên lọt vào mắt sẽ là cổng thành Đan Phụng này. Người ta còn nói đùa, khi ra khỏi ga Tây An giống như việc thượng triều. Đằng sau cổng Đan Phụng là tàn tích của Đại Minh Cung, hoàng cung của triều đại nhà Đường. Đại Minh Cung đã từng là một cung điện nguy nga tráng lệ nhất thế giới. Đó cũng là nhóm cung điện lớn nhất thế giới, được biết đến như là đỉnh cao của kiến trúc cung điện Trung Quốc. Ngày nay người ta đã thu nhỏ Đại Minh Cung chỉ còn 1/15, tạo nên một cảnh quan thu nhỏ của Đại Minh Cung và đặt lên đống đổ nát của Đại Minh Cung chính gốc. Bên cạnh đó người ta còn đang cố gắng khôi phục lại một phần của Đại Minh Cung như sảnh chính, các lễ đường và các vị trí quan trọng trong cung điện của đế chế nhà Đường. Cái tên Tây An ngày nay được gọi trong vòng 600 năm trở lại đây. Và 1.500 năm trước đó nó được biết đến với cái tên mà thế giới biết đến đó là Trường An. Nếu những ai đã từng học qua tiếng Trung thì từ đồ đạc trong tiếng Trung phiên âm Hán Việt là Đông Tây. Vậy vì sao lại như vậy hơn 1.300 năm trước vào thời nhà Đường? Ở thành Trường An từng có 2 khu chợ Đông và Tây, là 2 trung tâm thương mại thịnh vượng nhất thời bấy giờ. Chợ Đông phục vụ các quan lại và thương mại nội địa, còn chợ Tây thì cởi mở hơn với các hoạt động trao đổi quốc tế. Đây cũng là trung tâm thương mại lớn nhất thế giới vào thời điểm đó. Người ta nói đi Đông Tây để mua đồ, và dần dần từ Đông Tây là để chỉ đồ đạc. Đây cũng là điểm khởi đầu cho con đường tơ lụa nổi tiếng.
Ngày nay người ta xây dựng trên con đường Trường An những công trình với phong cách thời đường, dựa trên văn hóa và không khí của con đường thương mại ngày xưa. Khu thương mại tái hiện một khung cảnh nhộn nhịp của thời nhà Đường thịnh vượng. Kể từ thời điểm mở ra con đường tơ lụa, Trường An đã trở thành trung tâm của nền văn minh phương Đông. Trong lịch sử, phía Tây có La Mã, phía Đông có Trường An. Trên con đường tơ lụa ấy không chỉ có tiếng chuông của lạc đà mà còn là sự hội nhập và truyền bá văn hóa. Nằm tại phía đông nam của thành phố, chùa Đại Từ Ân là ngôi chùa Phật giáo lớn và nổi tiếng nhất của Hoàng gia nhà Đường. Sư phụ Đường Huyền Trang chính là thuyết giảng tại đây. Ông đã cống hiến hết mình cho việc phiên dịch kinh Phật hơn 10 năm. Và những kinh Phật này là những kinh mà Huyền Trang Đại Sư đã vượt qua con đường tơ lụa lấy từ Tây Thiên Ấn Độ. Tháp Đại Nhạn nằm trong chùa Đại Từ Ân là do Huyền Trang đích thân chỉ đạo xây dựng để cất giữ kinh Phật và tượng mà Huyền Trang lấy được trong chuyến đi Tây Thiên của mình. Sau khi nó được hoàn thành đã trở thành một bước ngoặt của thành phố cho đến tận ngày nay. Với sự trùng tu và mở rộng qua các triều đại sau nhà Đường, ngọn tháp bây giờ có chiều cao 60 mét và có tổng cộng 7 tầng. Dù trải qua hàng ngàn năm thăng trầm nhưng nó vẫn còn nguyên vẹn. Ở phía tây bắc của tháp Đại Nhạn là bảo tàng quốc gia hiện đại và quy mô lớn đầu tiên của Trung Quốc. Bảo tàng lịch sử Thiểm Tây là một quần thể tòa nhà theo phong cách nhà Đường, có hơn 37 vạn hiện vật văn hóa trong bảo tàng. Từ những dụng cụ bằng đá đơn giản của người cổ đại đến những đồ đồng tinh xảo của thời Thương Chu. Từ các tác phẩm gốm sứ khác nhau của các triều đại trước đến những bức tranh tường bằng gỗ vô song của nhà Đường, ở đây cô đọng bản chất lịch sử và làm nổi bật sự sâu sắc của nền văn hóa của Trung Hoa ngàn năm. Tua nhanh thời gian về thời hiện tại để thấy sự kết hợp hoàn hảo giữa thành phố cổ kính này với nền văn minh hiện đại. Tháp chuông nằm giữa trung tâm thành phố Tây An là tháp chuông lớn nhất mà chuẩn hình dáng còn sót lại từ thời phong kiến. Tháp chuông nằm ở trung tâm và lan tỏa ra 4 con phố ở phía đông tây nam bắc, thông với 4 cổng thành Tây An ở 4 hướng tương ứng. Tháp chuông không chỉ mang sức nặng của văn hóa lịch sử lâu đời của Tây An mà đồng thời còn cho thấy diện mạo hiện đại của Tây An thịnh vượng. Xung quanh tháp là một khu thương mại sầm uất, nhiều tòa nhà thương mại, là quảng trường tạo thành một trung tâm của thành phố hiện đại Tây An. Cho dù là mua sắm ăn uống hay cảm nhận về khối tháp chuông đều có thể đáp ứng hết nhu cầu của bạn khi đến đây. Quay lại phía bắc của tháp Đại Nhạn, bạn có thể nhìn thấy một đài phun nước ngoạn mục ở trung tâm quảng trường. Đây là đài phun nước lớn nhất ở châu Á. Mỗi đêm khi ánh đèn và âm nhạc nổi lên thì sự kết hợp hoàn hảo của đài phun nước sẽ tạo nên một khung cảnh ngoạn mục. Tới đây có thể cảm nhận được sự trang nghiêm của tháp Đại Nhạn và đồng thời có thể thưởng thức chương trình biểu diễn của đài phun nước đầy hiện đại. Phía mặt bên khác của tháp Đại Nhạn là phố đi bộ với hàng loạt tòa nhà bắt chước theo phong cách thời nhà Đường. Đại Đường Không Ngủ là con phố đi bộ có tổng chiều dài 2.100 m từ bắc xuống nam và chiều rộng 500 m từ đông sang tây. Khách du lịch đông như quân nguyên. Dạo bộ trên phố là những tòa nhà với phong cách cổ trong ánh sáng của những đèn LED đầy rực rỡ nguy nga tráng lệ. Xung quanh như tái hiện lại thời kỳ thịnh vượng của nhà Đường với các hàng quán đến trung tâm mua sắm lớn. Có thể nói khung cảnh của con phố hàng nghìn mét này là sự giao thoa giữa truyền thống và hiện đại, là một sàn trình diễn lớn của những bộ trang phục cổ trang. Tất nhiên những gì kênh vừa giới thiệu về Tây An chỉ có thể là một phần nhỏ trong vô số điều kỳ diệu của nó. Ngoài ra ở đây còn có khu lâm viên lâu đời nhất Trung Quốc, Hoa Thanh Cung. Bảo tồn những bia đá của lịch sử các triều đại và mộ chí, bảo tàng bia lâm Tây An, khối kiến trúc Tam Khai Tam Hợp, tháp Tiểu Nhạn, nơi nổi tiếng với ném bát rượu, Vĩnh Hưng Phường, nơi có khu phức hợp tòa nhà mô phỏng thời Đường lớn nhất Trung Quốc, Đại Đường Phù Dung Viên, vân vân. Những địa danh văn hóa này ghi lại cho thành phố một sự huy hoàng qua nhiều năm lịch sử, sự náo nhiệt của một Đại Đường thịnh thế thứ mà thu hút người ta đến đây du lịch. Trên đây là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Nếu bạn thích hãy nhớ like và bình luận góp ý nhé. Nhớ đăng ký kênh Tiểu Trần Khám phá Trung Quốc để đón xem những số tiếp theo của kênh.